Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối phần 4, sau khi Lâm Động bế quan trở ra, anh ấy cùng Lâm Lang Thiên đi đến Hoàng Thành tham gia đại chiến bách tộc. Rất nhanh, theo con thuyền di chuyển, quang cảnh hùng tráng đã xuất hiện trước mắt Lâm Động và đoàn người. Nhìn khung cảnh hùng tráng trước mắt, Lâm Động có chút chờ mong. Còn bên cạnh, vị lão nhân tên Lâm Phạm rất nhanh đã liền phổ biến quy tắc cuộc thi cho hai người nghe. Sau một hồi, con thuyền rốt cuộc cũng tiến vào trong thành. Nháy mắt sau, Lâm Động và Lâm Lang Thiên đã được vị lão nhân Lâm Phạm dẫn tới hoàng cung để tập hợp cùng các gia tộc lớn. Rất nhanh, khi ba người tới nơi thì các gia tộc cũng tề tựu đông đủ. Ngay lập tức, đoàn người xếp hàng chỉnh tề rồi tiến vào hoàng cung diện kiến hoàng thượng. Thế nhưng, khi hoàng thượng chưa tới, không biết vì sao, có một tên dung mạo tuấn tú đã ngay lập tức đến khẩy Lâm Động. Tuy nhiên, ngay khi hai người đang khẩy nhau thì hoàng thượng đã đi tới ngồi xuống ngai vàng, thanh âm vang lên nói: 20 năm không gặp, chư vị phong thái vẫn như xưa, danh ngạch của Bách Triều đại chiến chỉ có 5, tất cả hãy cố gắng hết sức và đoạt 5 vị trí này. Nghe vậy, mọi người gật đầu. Ngay sau đó, tất cả cũng liền tiến hành bốc thăm để xem mình sẽ tiến vào thông đạo số mấy. Đến lượt Lâm Động, anh ấy bốc được số 9. Xong xuôi, vị hoàng đế kia giới thiệu cho mọi người biết về lý do xuất hiện thông đạo bên ngoài kia. Sau một hồi giới thiệu, thấy mọi người đã hiểu rõ quy củ, vị hoàng thượng kia phất tay, thanh âm liền vang lên nói: chư vị nên khởi hành rồi. Nghe vậy, tất cả những thiên tài trẻ tuổi cũng đồng thời lao về phía cửa động. Rất nhanh, vừa tới cửa động, 5 người đã chạm mặt nhau. Lần này, thông đạo của Lâm Động có anh ấy cùng với Lâm Lang Thiên và 3 tên nữa. Cứ thế 5 người nhìn nhau rồi nhanh chóng chia nhau ra. Chạy được một đoạn, Lâm Động đột nhiên gặp 2 tên của Sơn Nhạc Tông. Thấy vậy, 2 tên kêu quát: Lâm Động, người gặp phải bọn ta đúng là xui xẻo rồi. Bách Triều đại chiến lần này ta giành chắc một suất, hai người cùng ra tay đi. Lời nói Lâm Động vừa dứt, 2 tên kia đồng thời lao lên. Trong tay hai người, 2 cây chùy trong tay mang theo sức mạnh hung hãn, nhanh như chớp tấn công Lâm Động. Đối mặt với công kích hung hãn của hai người, Lâm Động không những không lùi, 2 tay nắm thành quyền mạnh mẽ ngạnh kháng. Cứ thế, cuộc chiến diễn ra quyết liệt. Sau một hồi, 2 tên kia tức giận, ngay lập tức bọn họ liền dùng ra ma sơn thể hóa khổng lồ. Đối diện với nó, Lâm Động cười nhẹ, ngay lập tức anh ấy liền thi triển ma viêm biến mạnh mẽ ngạnh kháng. Trong khoảnh khắc va chạm, 2 tên kia lại một lần nữa bị đập bay. Sau đó, thân hình Lâm Động như tia chớp đã lao lên đập tới tấp vào người 2 tên kia. Cảm giác bị Lâm Động biến thành bao cát mặc sức đánh vào. 2 tên kia không chịu được, cuối cùng xin thua. Ở gần đó, Lâm Lang Thiên cũng nhanh chóng vượt qua đối thủ của mình và bước tiếp. Bên ngoài quan sát, mọi người vô cùng hồi hộp. Còn Lâm Động tiến về phía trước, anh ấy nhanh chóng đi qua cánh cửa thứ 2 và bước vào cuộc chiến thứ 2 của mình. Thế nhưng, vừa khi Lâm Động tới, đột nhiên lại xuất hiện một hắc bào bao vây lấy anh ấy. Trong tình huống đó rất may, Lâm Động đã phát hiện ra. Ngay lập tức, một tấm màn chắn đã xuất hiện trước người, đỡ lại một đòn công kích kia. Thì ra, đây là Hoàng Phủ Ảnh của gia tộc Hoàng Phủ. Vừa hiện ra, nhìn Lâm Động hắn nói: ngươi và Thanh Trúc muội có quan hệ gì? Thanh Trúc sao? Nàng ấy sau này sẽ là nữ nhân của ta. Nghe vậy, tên kia tức giận, thân hình cũng liền biến đổi một cách quỷ dị, liên tục đánh về phía Lâm Động. Cảm nhận được công thế mạnh mẽ, ánh mắt Lâm Động lạnh như băng, dùng thân pháp quỷ dị biến ra một làn khói xanh. Làn khói xanh rung lên, những đợt trưởng phong bỗng phóng ra liên tiếp, mỗi lần phóng tới là một đạo thân ảnh nổ tung. Chỉ trong chớp mắt, hơn 10 mấy đạo huyễn ảnh đã chỉ còn lại một cái cuối cùng. Thế vậy, Lâm Động liền một chưởng đập bay Hoàng Phủ Ảnh. Thế nhưng không hiểu sao, đây vẫn là ảo cảnh. Bất chợt, một thanh âm vang vọng nói: Lâm Động, người cũng chỉ có vậy mà thôi. Dứt lời, một bóng ảnh không thấy mặt lao tới cầm kiếm lao về phía Lâm Động. Đúng vào khoảnh khắc Lâm Động tưởng chừng như đã bị thanh kiếm xuyên qua, thì không, đó chỉ là một luồng xoáy đang hút Hoàng Phủ Ảnh vào trong. Cứ thế, thanh kiếm kia bị hút vào rồi nổ tung. Tới đây, Lâm Động nhìn đối thủ nói: thì ra, không phải ngươi dựa vào nguyên lực mà là tinh thần lực. Lâm Động, chẳng trách ngươi tự tin, thì ra đằng sau thực lực tạo hóa cảnh tiểu thành lại ẩn giấu một thứ tinh thần lực mạnh mẽ thế này. Nếu đã biết vậy, còn không tự động mà phắn đi. Giờ ta nói cho ngươi biết, tinh thần lực mà ngươi tự hào đó trước mặt ta chẳng là gì hết. Dứt lời, Hoàng Phủ Ảnh cũng liền lao lên tung ra một quyền về phía Lâm Động. Thấy vậy, ngưng tụ tinh thần lực thành một hư ảnh khổng lồ vàng rực. Ngay sau đó, anh ấy cũng lập tức tung quyền, sau đó đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Nháy mắt sau, chỉ thấy thân ảnh kia đã bị hư ảnh khổng lồ của Lâm Động chắn bay ra xa, rồi từ từ vỡ nát trong không trung. Tới đây, Lâm Động ngẩng lên nhìn Hoàng Phủ Ảnh cười nhạt nói: trong này của ngươi quả thật không tệ, nhưng đáng tiếc cũng đều vô dụng với ta mà thôi. Dứt lời, cả hai lại tiếp tục lao vào cùng nhau giao chiến hết sức quyết liệt. Thế nhưng tới cuối cùng vẫn là Lâm Động chiếm thế thượng phong. Bởi vậy, kết cục của Hoàng Phủ Ảnh vẫn phải bại trận, thân thể bị Lâm Động chấn bay xuống mặt đất, trên miệng thổ huyết. Xem xong tên này, Lâm Động cũng lập tức lao về phía trước và tới cửa ải thứ 3. Đến đây thì hết tập 1/5 Vũ Động Càn Khôn. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào ngày 1 tháng 1 năm 2025 với 2 tập phim cực cháy nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!